Bài thơ Vầng Trăng, tác giả Nina Nguyễn, diễn ngâm Mạnh Hùng. Hồn em là cảnh hữu tình, mạng voan quyến rũ bóng hình nên thơ. Sáo đàn vũ nhạc dệt tơ, nỗi buồn răng kín đôi bờ lối. Nhẹ nhàng tiếng hát mê ly, tình yêu chất ngất sân si cuộc đời. Niềm tin hạnh phúc đầy vơi, lời ca hòa quyện rạng ngời. Anh êm đềm nét đẹp chị Hằng, đàn chim mơ mộng trên hàng cây cao. Khóc than theo nước tuôn trào, thành tia mỏng manh mài vào đã. Votre âme est un paysage choisi que vont charmants masques et bergamasques, jouant du luth et dansant, et quasi tristes sous leur déguisement fantasque. Tout en chantant sur le mode mineur, l'amour vainqueur et la vie opportune, ils n'ont pas l'air de croire à leur bonheur, et leur chanson se mêle au clair de lune, au calme clair de lune triste et beau, qui fait rêver les oiseaux dans les arbres, et sangloter d'extase les jets d'eau, les granges et d'Osfeld parmi les marbres.